Hi, xin chào các em quay trở lại với kênh Sáng Chế Hay. Hôm nay mình sẽ giới thiệu với các anh em một video về việc phục chế hai chiếc quạt cổ, và đó là chiếc quạt hoa sen và chiếc quạt MD. Hai cái nhãn hiệu này thì các anh em thấy là nó đã có khá là lâu, và đến thời điểm này thì những cái sản phẩm này sẽ không còn bán ở trên thị trường, và nó có thời gian được sản xuất ra tính đến thời điểm đến bây giờ là như chiếc quạt hoa sen này là nó đã có tầm khoảng 60 đến 70 năm rồi. Còn cái quạt MD này thì cái tuổi của nó cũng khoảng là tầm 50 năm. Những cái thế hệ khi mà thời đầu có điện thì chúng ta sẽ thấy nó xuất hiện những cái quạt như thế này trong những cái nhà mà cực kỳ giàu có mới có điều kiện có thể sắm được những chiếc quạt hoa sen như thế này. Và ở đây thì hôm nay thì mình sẽ cho các anh em xem về cái mức độ mình phục chế của cái quạt như thế nào, và cái giá trị của cái quạt sau khi mình phục chế thì nó sẽ có giá trị như thế nào. Bây giờ thì trước tiên là mời các anh em xem qua chiếc quạt đầu tiên, đó là chiếc quạt hoa sen. Đây là tổng thể của chiếc quạt hoa sen, quạt cây đứng. Ở đây thì mình sẽ cho các anh em xem về cái chiều cao của nó. Ví dụ ở đây là mình đứng thì nó cũng ngang đến ngang ngực đây rồi. Đây cái chiều cao của nó đây. Đấy, một cái quạt cây đứng. Và bây giờ thì mình sẽ cho anh em xem chi tiết các cái bộ phận của nó. Và các anh em thấy là với cái quạt này thì nó chạy rất là êm, và mọi chức năng thì mình phục chế thì các anh em thấy là nó đã hoạt động rất là trơn tru. Ở đây các anh em trước tiên là nhìn qua cái nhãn mác của quạt hoa sen. Đấy, các anh em có thể nhìn thấy chữ Hoa Sen Hà Nội Việt Nam. Đây mình cho các anh em xem kỹ hơn, đó là chữ Hoa Sen Hà Nội Việt Nam. Và cái nhãn hiệu hoa sen này thì như mình đã nói với các anh em là nó đã có cách đây khoảng 60 đến 70 năm về trước, là cái thời điểm đó là những chiếc quạt này ra đời đầu tiên, và khi đó là các cái vùng ở Việt Nam mới có điện. Và chiếc quạt này thì các anh em thấy là nó thiết kế, cho dù là nó rất là lâu rồi, nó rất là cổ xưa rồi, nhưng về kiểu dáng thì các anh em có thể nhìn thấy là nó vẫn rất là đẹp. Đấy, và các anh em có thể nhìn toàn bộ xung quanh quạt. Và quạt này thì nó có bánh xe, ta có thể di chuyển được. Đây mình sẽ di chuyển quạt cho các anh em xem. Di chuyển rất là nhẹ nhàng. Đấy, anh em thấy là nó có bánh xe ở dưới đây. Đây mình sẽ giơ lên cho các anh em xem. Đấy, nó có các bánh xe ở dưới, và có cái đế bằng gang đúc, nó khá là nặng. Và cái quạt này thì mình đã phục chế được khá là lâu rồi. Hôm nay thì mình làm video review cho các anh em, và mình thấy có một số các anh em thích chơi cái đồ cổ. Đấy, và mình đã sử dụng sau khi dùng giấy giáp nước ấy để đánh cái phần thân quạt. Sau khi sử dụng giấy giáp nước này mình đánh cái phần thân quạt của cái nhựa quạt, những cái lớp nhựa mà theo thời gian nó bị thái hóa đi ấy, ta đánh đi. Sau đó thì sẽ dùng cái sơn xịt này. Đây là cái bình sơn xịt nhũ bạc, và mình đã che những cái phần nhựa mà nó cần là phải để lại những cái nhãn mác ấy, như cái mặt của quạt mình đã che lại. Đấy, và sau đó thì mình xịt cái thân quạt và tất cả những cái phần để cho nó nhìn nó sạch đẹp và nó mới. Và chiếc quạt này thì sau khi phục chế lại thì các anh em thấy là ta để ở phòng khách, nó cũng rất là đẹp và nó rất là độc lạ.
Như chiếc quạt hoa sen này thì bây giờ thì các anh em thấy là có thể là nó không hiếm mà tìm được cái thứ hai mà nó còn đẹp như thế này. Đấy, và khi khách khứa đến nhà đấy thì các anh em thấy là nó có cái quạt rất là cổ, rất là hay. Và đây là các số của nó, các anh em thấy là nó chạy rất là êm. Đấy, cho dù là rất là mát. Mình bật số to nhất. Đấy, số to nhất rồi, các anh em thấy là nó cực kỳ mát luôn, nhưng nó rất là êm. Các anh em nghe thấy là cái tiếng gió nó cũng cắt rất nhẹ nhàng, nó không có cái tiếng xòe như cái quạt bây giờ đâu. Quạt bây giờ là ta nghe tiếng gió nó rít rất là ồn. Nhưng cái quạt này, đây là số to nhất, còn đây là số nhỏ. Đấy, số nhỏ nhất, các anh em có thể nghe thấy là cái tiếng của nó hầu như là không có. Ta đứng cạnh quạt như mình đang đứng micro ở ngay trước cái quạt đây, và các anh em nghe sẽ là thấy nó rất là êm, không hề nghe thấy cái tiếng cắt gió gì cả, và không hề nghe tiếng động cơ gì cả. Đấy. Rồi, vậy thì cái quạt này thì các anh em thấy là như mình phục chế khi mà mua nó về đấy, ở hàng ve chai nó rất là rẻ thôi. Nó chỉ có, người ta bán ve chai sắt vụn chỉ có 40.000 thôi. Và mình phục chế xong thì bây giờ sử dụng, và có nhiều người đến chơi và thích, người ta đã trả cái quạt này đến giá 3 triệu đồng đấy. Các anh em có tin không? Người ta đã trả đến 3 triệu nhưng mình không bán, vì mình thấy nó hay, là nó là một trong những cái đồ cổ. Nó là từ thời cách đây hàng 6-70 năm rồi, và những cái hàng khó kiếm. Vì thế là mình sẽ để lại dùng chơi, không bán. Ok, đến cái quạt thứ hai. Cái quạt thứ hai, các anh em nhìn thấy bên này, đây là chiếc quạt MD. Đấy, các anh em mà nhìn thấy từ xa thì các anh em thấy là nó sẽ không biết là quạt này là quạt phục chế đâu. Đấy, và cái quạt này cái chiều cao nó cũng ngang với quạt hoa sen. Đây, các anh em thấy là như mình đứng ở đây thì nó đã, cái chiều cao của nó cũng đã ngang đến, đấy, nó ngang như thế này với mình rồi. Có nghĩa với cái quạt này cái chiều cao của nó cũng khá là cao, và nó vừa tầm so với một cái quạt để ở phòng khách, nó cũng tương đương với cái quạt hoa sen ở phía bên kia. Và các anh em có thể nhìn cận cảnh hơn. Ở đây thì các anh em nhìn thấy là sau khi mình phục chế thì các anh em nhìn vào thì nó như là một chiếc quạt mới. Đấy, nó như là một chiếc quạt mới bóc đập hộp ra. Và không ai tin là cái quạt này đã có thời gian được sản xuất ra, tính đến thời điểm bây giờ là khoảng 50 năm rồi. Đấy. Những người có tuổi ngày xưa ấy, thì cũng đã, lúc đó là đã biết về cái quạt MD này. Và một trong những cái quạt có cái thương hiệu và bền nhất, và nó được sản xuất ở Trung Quốc. Quạt MD này là sản xuất ở Trung Quốc nhé, chứ không phải là ở Nhật đâu. Và cũng là một trong những cái dòng quạt rất là cổ và rất là bền. Đây, các anh em có thể nhìn thấy nhãn mác của nó đây. Nhãn mác của nó là 220V 60W, ăn dòng là 0,6A. 60W thì các anh em thấy là nó, và cái sải cánh của nó thì 400mm. Tần số hoạt động của điện là 50Hz, thì cũng giống như quạt bình thường ta bây giờ thôi. Các anh em thấy là cái công suất của nó là 60W, thì các anh em sẽ thấy là nó để như thế này là nó khỏe hơn cái quạt bây giờ. Quạt bây giờ thì các anh em thấy là nó như quạt bình thường đấy, nó khoảng 50W hoặc 45W. Tuy nhiên là cái công suất của nó là khi mà ta bật số to nhất này thì mà nó mới lên đến 60W, có nghĩa nó cực mát luôn. Đấy, các anh em thấy cái tốc độ gió của nó rất là mạnh luôn. Còn nếu ta bật cái số nhỏ này thì nó cũng ăn điện rất là bình thường thôi, nó cũng chỉ tầm khoảng 35-40W như quạt bình thường của ta thôi. Đấy. Và các anh em thấy là một cái quạt sau khi mình phục chế thì nhìn vào, đây là mác MD. Đây, các anh em thì nhìn thấy cái mác quạt là MD. Và về cái thiết kế của nó, đây là cái
các cái nút bấm nó nằm ở vị trí này. Đấy, các anh em nhìn thấy là đây là các nút bấm 1, 2, 3 và nó cũng có cái phần hẹn giờ. Đấy, có cái phần vặn hẹn giờ ở đây. Đây là cái phần để ta vặn hẹn giờ. Đây, các anh em nhìn thấy nó rất là tiện khi ta cần hẹn giờ cho laptop chẳng hạn, thì khi ta đi ngủ thì ta cũng dùng nó rất là tiện. Đấy, các số rất là nhạy, rất là nhẹ. Đấy, nó rất là nhạy, rất là nhẹ nhàng. Đấy, và nhìn tổng thể thì nó cũng rất là đẹp. Đấy, và cái quạt này thì mình cũng mới phục chế được một thời gian ngắn thôi. Nên lần này mình cũng làm review cho các anh em về cái việc là ta phục chế những chiếc quạt cổ và những chiếc quạt như này thì nó cũng thuộc dòng là hiếm rồi. Và ta phục chế những cái quạt như này, ta chơi, ta để ở phòng khách nó cũng rất là hay. Đấy, các anh em nhìn thấy là một cái quạt nhìn cũng rất là đẹp, không kém gì kiểu dáng của những cái quạt hiện đại, và với cái tên thì nó rất là cổ xưa. Đấy, khi với quạt như thế này để trong phòng khách trưng bày và sử dụng thì ta thấy nó cũng thứ nhất là rất là mát, rất là êm. Quạt cái độ lượng gió rất là nhiều gió nhưng nó lại rất là êm, chứ nó không ồn ào như các cái quạt từ bây giờ. Và kiểu dáng thiết kế nó cũng rất là đẹp, đặc biệt là cái sắt cái cổ này, các anh em nhìn thấy là nó vẫn sáng bóng ý. Cho dù là nó được mấy chục năm rồi đấy. Đấy, các anh em nhìn thấy cái sắt này nó vẫn sáng bóng đi. Còn lại những cái phần này thì các anh em thấy cái nhựa của nó giờ nó có cái màu trắng như ngọc trinh luôn, rất là sáng, rất là đẹp. Đấy, cả cái thân cái này nó cũng có cái màu trắng sữa, chắc sữa sáng đấy. Đấy. Rồi, vậy thì cái quạt này để phục chế được cái màu như thế này thì các anh em thấy là mình sẽ trước tiên là sau khi lấy ở ve chai về thì mình đã vệ sinh rửa sạch, sau đó mình sử dụng vẫn là cái giấy ráp nước này. Cái giấy ráp nước này mình đánh hết những cái dỉ, và thậm chí là những cái ở dưới chân này, các anh em nhìn thấy ở dưới cái chân quạt này đấy, thì trong cái phần này nó thường là đấy, đến bây giờ các anh em nhìn thấy là nó rất là sáng bóng và rất là sạch đẹp, đúng không? Đấy, vậy thì trước đó thì ở dưới cái chân này đấy là nó cũng rất là bẩn và nó dỉ, và mình đã phải tháo hết tất cả ra. Mình sử dụng tua vít tháo hết ra, mình sử dụng sơn chống dỉ, mình sơn lại, sơn sạch cả cái phần sắt ở bên dưới đấy. Sau đó rồi mình mới vặn cái nhựa này lại, và cái nhựa này thì mình cũng sử dụng giấy ráp nước, mình đánh sạch hết các cái lớp nhựa chết ở trên và trên cái thân này đi. Sau đó mình sử dụng cái bình sơn phụt, đó là cái bình sơn màu trắng này, A200. Mình sử dụng sơn này. Cái sơn này thì nó có cái thời gian khô rất là nhanh, và sau khi sơn cái sơn này thì mình đã sử dụng cái lon sơn bóng cứng, cái sơn bóng cứng này A10. Đấy, mình sử dụng cái sơn bóng cứng này bên trong này để mình sơn phủ một cái lớp ở trên để nó bóng cứng, nó chống bụi, nó chống bám bụi ấy. Đấy, và các anh em thấy là sau khi mình sơn đã làm xong thì cái quạt này đã nhìn rất là đẹp, rất là long lanh, nhìn như là một chiếc quạt mới. Đấy, mình sẽ cho các anh em xem một vòng xung quanh cái quạt nữa. Và các anh em thấy là mình đang đứng ở ngay trước quạt và gió quạt rất là mạnh. Tuy nhiên thì cái phần tiếng của nó chạy nó không hề nghe thấy tiếng động gì cả, và gió thì nó rất là nhẹ, nó cái tiếng cắt gió rất là êm, cho dù là cái sức gió rất là mát. Đấy, vậy thì một chiếc quạt như thế này thì các anh em thấy là nó rất là đáng giá để ta phục chế nó. Với cái giá thành mà ta mua thì nó chỉ có mấy chục nghìn ở hàng sắt vụn thôi, hàng ve chai thôi. Và với một ít thời gian ta bỏ ra khoảng một ngày là ta sẽ phục chế hoàn chỉnh được cái quạt như ta mong muốn. Đấy.
Và chiếc quạt này sau khi mình phục chế xong thì cũng rất nhiều anh em là đã xem và rất là thích và cũng hỏi mình là để lại, nhưng mà mình thấy là cái quạt này dùng khá là thích và nó cũng rất là đẹp. Và sau khi mình phục chế thì để ở phòng khách nó cũng rất là mát và nhìn không kém gì là ta mua quạt mới cả. Và nó lại rất là hay là nó là dòng quạt cổ, quạt MD. Khi nhìn thấy nhãn hiệu MD thế này mà nó mới như thế này thì đó là một cái điều rất là lạ, có thể là có 1 không 2 đâu. Nên là những chiếc quạt như thế này mình sẽ giữ lại để sử dụng ở phòng khách. Tuy là ở phòng khách nhà mình thì cũng không thiếu quạt, rất nhiều quạt, và kể cả những chiếc quạt trần như thế này. Các anh em có thể nhìn thấy đây, chiếc quạt trần này. Đây là quạt đời mới đây. Như mình mua thì như chiếc quạt trần này, các anh em thấy là bây giờ như mua mới thì nó cũng là hơn 4 triệu đồng một chiếc quạt như thế này. Nó có cả đèn. Đây cái phần đèn trùng của nó đây. Mình tắt đi, mình bật lên. Đấy, ở phòng khách thì nó cũng có cả quạt trần thế rồi. Nhưng mình vẫn thích một cách nhìn nó cổ một chút, và mình sẽ quyết định là vẫn để 2 chiếc quạt là quạt hoa sen. Quạt hoa sen này và quạt MD. Cả 2 chiếc quạt cổ này mình sẽ quyết định là để ở đây để cho sử dụng, để cho nó hay và nó mát. Đấy, anh em thấy là nó rất là êm. Đấy, và chiếc quạt này nữa. Đấy, mình bật lên nó, những cái phần công tắc của nó rất nhẹ nhàng và tiếng nó cũng chạy rất là êm. Đấy, các anh em thấy là như cái quạt trên này thì các anh em thấy là ở đây tốc độ là mình cho vừa phải, nếu mình cho mạnh lên nó cũng rất là mát. Tuy nhiên là cái độ cổ kính thì cái quạt trên nó sẽ không có, và nó chỉ có cái quạt dưới này thì mới có độ cổ kính thôi. Đấy, các anh em xem qua về cả 2 cái chiếc quạt khi mình để ở phòng khách. Đấy. Về kiểu dáng của nó cũng rất là đẹp, rất là mát. Sử dụng gió nó vừa phải và nó không hề bị ồn ào. Với cái không gian của phòng khách thì ta cần cái sự cho nó yên tĩnh một chút. Nó mà ồn ào quá thì cũng không tốt. Như những cái quạt kia nó cắt gió, nó kêu rất là mạnh. Còn những cái quạt thiết kế cái cánh kiểu đời ngày trước ấy, thì các anh em thấy là nó chạy rất là êm. Cho dù là cái sức gió nó cũng khá là mạnh luôn. Đấy, nhưng mà nó rất là êm. Đấy, mình đứng đây thì các anh em có thể thấy là tóc của mình cũng bay ở đây. Đấy, thì nó cũng rất là mạnh luôn. Đấy, nếu chúng ta cho xuống to lên thì nó đúng, mình đứng tận đây có khi tóc vẫn đang bay. Đây. Đấy, nó rất là mạnh luôn. Ok, vậy thì với cái việc phục chế 2 chiếc quạt cổ này thì các anh em thấy nó cũng rất là có ích và nó rất là hay, thú vị khi ta sử dụng những cái đồ cổ xưa nhưng nó lại được làm như mới, và nó sử dụng cũng rất là tiện lợi và trang trí cho căn phòng cũng như là phòng khách của chúng ta rất là đẹp. Và những anh em nào mà cũng yêu thích cái việc là tân trang những cái đồ cổ và sử dụng những cái đồ cổ thì các anh em có thể là tham khảo cũng như là đăng ký kênh để mình sẽ có nhiều những cái đồ tân trang những cái đồ cổ và có nhiều video về những cái việc đó hơn để cho các anh em tham khảo. Và mình chúc các anh em một ngày vui vẻ, và các anh em nếu thấy cái video của mình hay và có ích thì các anh em hãy cho mình xin một like và hãy đăng ký kênh giúp mình, cũng như là hãy comment ý kiến của các anh em ở dưới video cho mình biết. Xin chào và hẹn gặp lại các anh em ở các video sau.